anh trước mình mua đất ấy, xuống đây gây sự mẹ đòi dưới nhà mình mà không cho mình ở nữa. Thế thì không được, mẹ phải gọi bác ấy xuống để nói chuyện rành rọt với nhau mới được. Bác có ở nhà không đấy? Nếu ở nhà thì xuống đây với em nói chuyện một tí. Con trai của chị ấy xuống đuổi con gái của em như thế là em không thể chấp nhận được chị ạ. Chắc tí mình ăn sáng xong mình dọn đi xuống dưới kia để cho nó gọn. Hôm qua quên không dùng đấy tủ vào trong này, trời mưa ướt hết rồi. Chả biết nữa khi nào mình mới làm được sao được căn bếp này. Giờ mình chỉ làm tạm, mưa gió vào xảy ra thì nó ướt hết. May là trời còn mưa bé. Nhóm bếp lên xong rồi nấu đồ ăn sáng, mình dọn dẹp xong mình mới đi làm được. Giờ vẫn còn sớm. Cũng không thấy ướt này cháy khó được. Đây nè, đây chắc mình ăn sáng nấu miến ăn thôi.
giờ thì đi làm nữa, không có thời gian. Chắc là mai kia mình thuê người để chặt nữa mình làm cái vách mới được. Bây giờ mình làm thì cũng không kịp. Giờ mình cứ vừa đi làm lại vừa tranh thủ về làm này, không biết bao giờ mới xong được cái vách nhà nữa. Cửa thì chưa có, thì tối mình ngủ mình vẫn cảm giác nó hơi sợ. Khi nào mình có cửa mình ngủ, cảm giác nó sẽ yên tâm hơn. Nước sôi rồi. Mình ăn phở thôi. Phở này thơm thật. Nọ mình tranh thủ mình không vót được mấy đôi đũa, nhưng mà cũng không đẹp mấy, nhưng mà có gắp là được. Chín rồi đấy. Mấy ngày hôm nay thì cứ sáng ra thì trời nắng sớm, cứ đến trưa trưa lại mưa. Mùa này còn mùa mưa nữa, nắng mưa cũng thất thường.
này vẫn chuẩn chưa khô mấy. Thôi thì đợi khi nào đợi cho nó khô hẳn đã. Lấy sơn để mình sơn vào cho nó vàng nó đẹp mắt hơn. Sơn này thì nọ mình cũng được sơn qua rồi, sơn không dễ đâu. Bây giờ mình vào lấy cái áo mặc xong rồi thì dọn dẹp mình chỗ kia đã. Mình đi làm.
Đợi ngắn này mình lấy làm củi.
là được. Alo, anh Hải à? Dạ vâng, em đây. Anh bảo đây hôm nay anh lại đi có việc rồi, em xem ở nhà có việc gì làm em cứ làm nhé. Dạ anh lại đi công tác hả anh? Anh lại có việc rồi đột xuất anh đi ấy. Dạ vâng, Xong có gì anh gọi em sau nhé. dạ vâng. Em chào anh nhé. Dạo này anh Hải bận việc nhiều thôi. Anh Hải chắc việc cũng nhiều. Chắc đi xa nên không mình đi theo chắc nghĩ đi xa mệt nữa. Thôi giờ mình cũng tranh thủ mình làm ở nhà đã. Công việc cũng sáng ra cũng hoàn thành rồi, hai đứa bé cũng đi học rồi. Gọi điện cho báo cáo cô chủ là đi về với con gái về nhà, mấy ngày thì không được về nhà rồi, đi về với con một lúc rồi. Chả biết là con gái ở nhà làm những việc gì, vừa đi làm vừa làm nhà nữa thì ở đây cũng mấy ngày không được đi với con, đi nhà với con như thế nào. Thôi mình gọi điện xin phép cô chủ đã. Cô chú đi đâu còn cái chưa thấy nghe máy mà. Chắc cô chủ cũng đang bận thì gọi điện không nghe máy, tí gọi lại xem như nào. Thôi mình gọi lại cho cô ấy xem sao đấy thấy nghe máy. Alo, alo. Đang bảo là hỏi cô chủ xem là công việc cũng làm, cô làm xong rồi, bây giờ cô xin phép về nhà với con một tí nhé. Bà đi về nhà hả bà? Vâng, về nhà tí là gặp. Dạ, dạ vâng, vâng. Rồi. Bà đi bộ à? Vâng, đi bộ đâu, nếu mà ra đường mà nếu mà có xe bắt xe đi cũng được nhé. Vâng. Xin phép được cô chủ rồi hôm nay đi về với con gái đã, lấy áo khoác lên để tiếp người gái. Mình cũng bắt xe đi về thôi.
là bằng, nhưng mà hôm nay nhìn lại đi chỗ cao chỗ thấp, giờ mình cứ san cho nó bằng. Mai này mình lấy xi măng rồi mình đổ cái nền. Hồng ơi, con đang đi đấy. Mẹ về à? Vâng, Thế mẹ đi bộ hay là bắt xe về mẹ? mẹ bắt xe về rồi. Vâng, Mẹ bắt xe về. mình đi bộ về trời thì nắng Đang mẹ ạ. đang xám cho nó bằng. Sau này lấy xi về xong là giải đi cho nó sạch sẽ con ạ. Dạ vâng ạ, sáng nay thì con cũng bảo là dọn dẹp xong thì con đi làm, thấy anh Hải gọi về thì anh ấy bảo là công việc đột xuất thì bảo con ở nhà thì thôi con không ở nhà thì làm loanh quanh. Mẹ ngồi mẹ. Mẹ đâu mẹ? Đi xe cũng Hôm nay mẹ được nghỉ sớm rồi mẹ. vẫn làm xong việc ở nhà cô chủ xong là đi phép cô chủ là về thôi. Thế hả mẹ? Mấy ngày không được về với con. Vâng. Uống nước mẹ. Không lắm con. Đi về mẹ khát nước. Mai trời nắng lắm mẹ. Thế là sáng nay con không đi làm là san bằng chỗ này. Dạ vâng. Mẹ ạ, con cũng dự tính như này mẹ. Giờ thì con cũng muốn làm cái vách nhà ấy. Con cũng định bảo là sang bên kia thì chặt nứa về làm đan vách rồi mẹ. Đấy cũng được. Đấy, mẹ đang bảo là cũng để đi làm cho nó an tâm đấy, để đảm bảo đấy con phải làm cái vách vào, trên vách vào xong là con lại vừa đi làm nữa, nếu mà không mấy thì tí mẹ cho tiền con là thuê người hộ chém cây về xong là làm nữa con ạ. Dạ, không biết có người hộ không, nhưng mà con thì mới đi làm thì cũng chưa có lương mẹ. Đấy, con vừa mới đi làm mẹ cho tí xem là mẹ có ý tiền là mẹ cho con là một ý để xem là có ai để cho mình nhờ họ về cho tôi làm. Mẹ, thế hôm nọ mẹ bảo là ứng trước rồi nhưng mà sao rồi? Mẹ lại ứng tiếp à mẹ? Mẹ có mà, có tí tiền mà. Mẹ cũng để làm kia là cũng có mà. Thì con cũng muốn làm cái vách cho nó xong thì mẹ cứ đến này thì con tối ngủ thì con một mình thì con cũng thấy hơi sợ mẹ, mình không có cái cửa. Mẹ ơi, thế hôm nay mẹ về thì tối mẹ có đi không mẹ? Chứ mẹ vẫn phải đi làm thôi, mẹ không được ở đây. Thế là mẹ đi à mẹ? Vâng. Vâng, nếu mà mẹ đi thì con cũng nghĩ là chắc mẹ cầm cả sổ biển đỏ đi theo thôi mẹ ạ. Chứ con nghĩ là để ở đây thì cũng không an toàn cho lắm đâu. Thế có chuyện gì hả con? Sổ con cầm ở nhà cũng được mà. Mẹ đi làm thì kiểu ở nhà họ mẹ cũng kể ra cầm cũng được, nhưng mà ở nhà con giữ đi, con giữ cũng được mà. Dạ, con để ở nhà thì con sợ mất mẹ. Vì hôm nọ thì cũng có cái anh trước mình mua đất ấy, xuống đây gây sự mẹ, cũng đòi giới nhà mình mà không cho mình ở nữa. Thì con cũng không biết hay sợ chuyện gì. Thế là có chuyện này à con? Dạ vâng. Nhưng mà hôm nọ mình cái anh ấy là con trai của bác đấy á. Dạ vâng ạ. Thế hôm nọ mẹ con mình đã làm giấy tờ các thứ, có chứng kiến cả anh Hải các thứ rồi, mà bây giờ vẫn phải xảy ra như thế. Nếu thế thì cũng phải gọi bác ấy xuống nói chuyện rồi đôi bên cho nó thỏa thuận đi con, không thì như thế là vẫn chưa được. Như thế mẹ không nghĩ lại xảy ra những chuyện như vậy đấy. Dạ, hôm đấy thì con cũng đang dọn dẹp ở đây thì không thấy anh ấy xuống đây bảo là sao lại dựng nhà ở đất nhà tôi, thì con cũng không biết là chuyện gì nữa, thì hỏi ra thì mới là thì biết đấy là con trai của bác đấy. Thì anh ấy bảo là dựng nhà đây thì không có sự cho phép của anh, thì anh không cho dựng. Thì con cũng bảo rồi, thì ở mảnh đất này thì con cũng mua và có giấy chứng nhận đàng hoàng, mà anh ấy cũng không nghe, anh ấy cứ làm gắt lên mẹ. Thế em đấy sao con không gọi điện cho bố? Dạ con Chắc là luống cuống lên phải không? con cũng có, con cũng giải thích cho anh ấy mãi anh ấy cũng không hiểu, nhưng con cũng đành gọi bác xuống đây để nói chuyện. Bác ấy cũng xuống đây thì
nói chuyện với con trai bác ấy một lúc thì con thấy con trai đấy, con trai bác ấy về mẹ, nhưng mà con cũng sợ là sau này không có bác ấy ở nhà ấy, anh ấy lại xuống đây gây sự mẹ, thì con nghĩ là mình để giấy tờ ở đây thì yên tâm, con cũng bảo mẹ cầm đi theo cho nó an toàn hơn. Thế lại có chuyện này à con? Dạ vâng ạ. Thế thì không được, mẹ phải gọi bác ấy xuống để nói chuyện rành rọt với nhau mới được. Còn không thì đấy, lúc bán mình đã có giấy tờ hẳn hoi rồi, bây giờ lại đùng đùng lại con trai lại về bắt cho con dỡ nhà là như thế nào đây? Giờ mẹ gọi điện nhá nhỉ? Gọi điện cho bác ấy xuống với mẹ. Dạ. Làm này mẹ không chịu được đâu. Anh ấy cứ xuống đây đòi dỡ nhà mình rồi không cho mình ở đây. Con cũng nghe bay kể là con trai của bác ấy cũng đi làm ăn xa thì mới về, nhưng mà xuống đây để thăm đất vườn. Thì mình xuống đây thì như thế là có cái nhà dựng đây thì xuống đây anh cứ làm ầm ầm lên mẹ. Thế mẹ gọi điện cho bác. Con cũng không biết con trai của bác ấy đi làm hay chưa nay hay vẫn ở nhà. Con cũng hơi sợ mẹ. Alo, bác có ở nhà không đấy? Nếu ở nhà thì xuống đây với em nói chuyện một tí. Xuống luôn nha bác nhá. Mẹ gọi điện được rồi không? Bác nghe máy ở đây rồi. Xuống cùng nói chuyện. Thế là không được. Nghe con kể thế là mẹ tức lắm rồi đấy. Phải gọi xuống bác xuống để với mẹ nói chuyện cho nó rành rọt dài. Lúc ấy mình đã mất mua là có sổ đỏ này rồi là có trả tiền hẳn hoi rồi, là đôi bên ký hẳn hoi rồi, lại xảy ra những chuyện như thế là không được con ạ. Con trai của bác ấy cứ xuống đây là cùng Hoàng mãi thì con cũng không biết xoay sở kiểu gì, thì con cũng hôm đấy thì con cũng gọi bác ấy xuống đây để giải thích cho con trai bác ấy hiểu ấy mẹ. Thì xuống đây thì nói chuyện một lúc thì con trai nó bảo cũng tạm tin thôi, thì thôi con thì cũng chưa yên tâm ấy, thì con sợ một ngày nào đó thì người ta xuống đây lại gây gổ tiếp thì con cũng rất là sợ mẹ. Thì xuống tí mẹ gọi bác ấy xuống nói chuyện cho nó rành rọt đã, còn không thì mẹ phải gọi đến công an ra pháp luật để mà giải quyết cho nó đâu vào đấy, bởi vì đây là cũng có sổ đỏ này rồi, là tiền nong mình đã trả phẳng phẳng rồi, đến ra biết ăn hai vợ chồng ấy kiểu gì mà lúc bán đất mà không thông qua cho cả gia đình biết à hay như thế nào? Dạ hôm đấy thì con cũng không biết mẹ. Quả mình xuống gấp thế nhỉ? Làm gì xoáy có thì không xuống được, nhưng mà phải xuống xem đi làm việc gì đấy. Thế mẹ cái gì mình ghê để tính mình giải quyết đi mẹ. Chào em. Bác, chào chị. Em Ngồi chỗ đây cũng mát chị ơi. Em gọi chị xuống đây làm gì gấp thế? Rồi có việc ấy, ngồi đây Dạ, cũng bác mát, ngồi xuống để đây nói chuyện sau rồi. Chị ơi, uống nước đây chị. À vâng, Mang nước mắt. à vâng. Tình hình như này chị ạ. Em thì cũng đi làm đâu không ở nhà. Thế thì hôm nay em về nhà thì em thấy con gái em kể là con trai của chị ấy thì về sau là đuổi không cho con gái em ở đây. Thế thì cái mảnh đất này là em đã mất tiền mua với chị rồi. Thế thì như nào mà hai vợ chồng chị bán mảnh đất này cũng không thông qua cho cả gia đình, cho cả con trai biết là chị. Nói rồi, chị cũng nói rồi, nhưng mà hôm qua chị không ở nhà, xong là không kịp nói, xong là lại xuống đây nói với em. Xong rồi, Không xong được, là- nếu thế thì em không nhất trí tí nào, bởi vì Hồng là còn mỗi con gái thôi, với em thì đi làm suốt mà đùng đùng lại xuống dọa dẫm là bảo đuổi đi là như thế nào, mà trong đó hôm đấy nhá là có cả anh Hải là đôi bên là mua đất rồi ký hẳn hoi các thứ xong giao sổ đỏ rồi, như thế là em vẫn không chấp nhận được như thế. hôm qua chị cũng nói rồi, bảo thì thôi
bố mẹ là bán rồi, bây giờ không nói nữa, cho các em các chị làm ăn đi, cho các em làm ăn, các bác làm ăn đi, không nói nhiều. Bác bảo thế. Chị ạ, con trai của chị ấy xuống đuổi con gái của em như thế là em không thể chấp nhận được chị ạ. Thôi chị cũng nói thế rồi, bây giờ thông cảm cho chị thôi. Không được, không khả năng lấy sổ về cho mẹ con, cái sổ Thông cảm đỏ cho đó. chị đi. Bởi vì là hôm đấy thì dành cả đôi bên, cả chồng chị nữa. Vâng. Bảo là đấy, đất bán rồi, tiền thì em trả rồi, xong rồi, sang phẳng rồi. Thế bây giờ là em, hai mẹ con em vừa dựng cái nhà còn chưa làm phên vách đã xuống đuổi hai mẹ con em là như thế nào. Em thì không ở nhà, nếu mà em ở nhà thì lúc ấy có khả năng là cũng phải gọi đến công an pháp luật ra giải quyết đấy chị ạ. Mà con đi về ở xa về nó không biết, nó uống rượu vào nữa, không biết thôi. Thế bây giờ như thế nào chị cũng phải về giải thích cho con để Vâng. con trai của chị Thông cảm hiểu cho chị ra. đi. Vâng. Vâng. Đấy còn không đi đấy này. Bây giờ con đấy, đây này. Số có chữ ký hẳn hoi này này, giấy tờ đàng hoàng đấy rồi mà làm sao mà sao mà phải còn em làm nhà thì phải lạnh cho con trai xuống mà đuổi không là con gái nữa là đều bây giờ nó toàn sợ ấy. Vâng. Thông cảm cho chị đi. Thôi chị không với em với cháu nữa là thông cảm cho chị thôi, mà con về là xuống đây thì thấy dựng cái nhà ở đấy, cho là nó không biết, nó suy nghĩ thôi, bây giờ nó không lo đâu. Chị về chị phát bảo đứa con hôm qua chị cũng nói rồi. Chị ạ, như này nhá, nếu mà chị mà không giải thích cho con chị rõ này, không dứt khoát được thì hai mẹ con em ở chỗ này cũng không yên. Đấy, cứ mỗi lần cứ nếu như thế cứ xuống quấy rối là em không thể chấp nhận được. Bây giờ là như này thôi. Bây giờ khi nào nhá, em có thời gian em xuống đây xong là chị đi làm cái sổ sang tên đổi chủ này, chị cũng phải đi theo em. Vâng, đi theo em xong là còn chị thì về cũng phải bảo con trai của chị ấy. Đấy, bây giờ đất đá bố mẹ này đã bán rồi, đấy tiền giao rồi, đấy làm giấy tờ hẳn hoi rồi, đấy không thể đừng về quấy rối rắc rối cho mẹ con em nữa. Đấy, thế thì em nói với chị là như thế đấy. Vâng. Khi nào rồi thì đi làm thì bảo chị đi làm theo. Còn không thì còn không thì nếu mà cứ lần sau mà như thế là chị cũng phải, nếu mà hai mẹ con em tức lên là chị phải trả lại số tiền cho em thì để em đi mua chỗ khác ở thôi. Còn nếu mà đã mua về đất ở làm nhà các thứ về quấy rối như này là em không, hoàn toàn không nhất trí một tí nào cả. Thực ra là như thế đấy. Chị về chị khác bảo con, xong là bây giờ mai mốt là bây giờ tiền là không có rồi, tiền là chị dùng hết rồi, trả đấy. Tiền là chị không có tiền trả em rồi bây giờ đấy. Thế mà an tâm, mai mốt chị cũng vào về nói với em với con, xong là ông nữa với ông chồng nữa cũng bảo con rồi. Đấy nhá, chị phải đảm bảo nhá chị nhá. Thôi bảo con đừng làm theo quấy rối nữa, em cứ làm ở đi. Vâng, cô ạ, bác ạ, cháu chỉ sợ không dứt khoát được ấy, thì một ngày nào đó thì anh ấy xuống đây lại gây rối thì lúc đấy thì cháu cũng không biết phải giải quyết như nào, thì cũng mong bác là về nói chuyện với anh ấy cho nó rõ ràng bác nhé. Vâng, cả bố nó cũng bảo rồi, hôm qua cũng bảo rồi, bảo đừng xuống nữa. Bố với mẹ bán cho các em rồi, em sẽ an tâm làm cho các em làm ăn, đừng quấy rối các em nữa. Nó cũng bảo thôi thì sau con cũng không xuống nữa, quấy cho các em nữa. Vâng, nếu mà bác nói được như vậy thì cháu cũng yên tâm bác ạ. Chứ hôm nọ thì cháu rất là sợ. Hôm đấy thì thấy anh ấy nói như vậy thì cháu không biết xoay sở kiểu gì, đành gọi bác xuống đây để giải thích cho anh ấy biết. Đấy, em về hôm nay mới thấy con kể thế là em cũng nói suy, em mới gọi chị xuống ấy để chị nói thế là em cũng thấy an tâm rồi.
Đấy về chị phải bảo con và cả chồng chị nữa là cũng bảo đứa con của chị nhá. Vâng. Thôi em ạ, cứ yên tâm đi. Nó thôi thất của chị thôi, bây giờ mai mốt về chị cứ nói thế là cũng để rồi cứ làm ăn canh tác. Không sao, không có vấn đề gì đâu. Hai vợ chồng chị cũng nói với nhau rồi, nói với con rồi. Bây giờ cứ canh tác làm việc làm ăn đi. Thì nói thế thì mẹ con em cũng ăn tâm. Khi nào thì làm giấy tờ là gọi chị cũng đi giúp. Vâng. Nói chung bác ạ, nói chung thì sổ biển đỏ này thì mới sang tên nữa là được rồi bác ạ. Vâng, hôm nào là cháu đi sang tên thì cháu cũng nhờ bác ra cơ quan để chuyển nhượng bác nhé. Vâng. Bác ạ, nói chung là nếu mà bác nói như vậy thì cháu cũng yên tâm rồi. Nhưng mà hôm nào mà cháu đi sang chuyển nhượng sổ biển đỏ thì cháu cũng nhờ bác đi theo cháu làm như bác nhé. Vâng. Có chuyện gì thì nói với bác. Vâng, cũng đi giúp. Vâng, nói chung là mình chuyển Chủ yếu là sang tên thôi chị ạ. Yên tâm hơn. Để hai mẹ con em an tâm thế thôi. Vâng. Em cũng là với cháu nữa, cứ an tâm làm đi. Không lo gì đâu. Không có việc gì thì làm bác. Ở đây chơi hai với mẹ con em. Ở gần nhau thế này thì mai mốt cũng là xuống chơi với nhau. Không sao đâu. Ở gần nhau thế. Thì chị về nhá. Vâng. Bác về nhé. Vâng. Rồi con ạ, bây giờ thì bác nói như vậy thì hai mẹ con mình cứ an tâm mà ở mà làm. Chẳng qua là cái lúc đấy là con của bác về nó cũng chắc là rượu vào một chút rồi, con không sợ đâu. Dạ vâng. Nếu mà bác nói như vậy thì chắc bác sẽ đảm bảo cho mình được mẹ. Con ạ, mẹ thì đi làm xa, ở nhà có chuyện gì thì con phải gọi điện cho mẹ, báo cho mẹ biết chứ. Đấy, hôm đấy mà mẹ không về thì làm sao mà mẹ biết được cái chuyện mà con trai của bác đấy xuống gây rối cho con. Đấy. Dạ, con thì cũng định điện cho mẹ rồi, nhưng mà con nghĩ đang xảy ra việc như vậy thì điện cho mẹ mẹ còn thêm lo lắng hơn, thì làm đấy mình cũng sợ ảnh hưởng đến công việc ấy, nên con mới không gọi cho mẹ ạ. Đấy, lần sau ở nhớ nhá con nhé. Chắc cũng không có lần sau nữa. Bây giờ bác ấy bác cũng về, nó cũng bảo là hai mẹ con mình an tâm các thứ, cũng dặn dò hết rồi, con không sợ đâu. Chẳng qua bây giờ này con à, cái nhà cửa mình ấy vừa mới làm xong, còn con thì bận nữa, đi làm cả ngày rồi này, vừa công việc cho anh Hải nữa, vừa làm nhà nữa, thì mẹ có thể là cho tiền con, xong là thì thuê tìm người thuê về mình làm hết các chân xong vào, xong rồi đi đâu khóa cửa vào cho nó đàng hoàng. Đúng nhá. Con thì cũng muốn làm cho nó xong, nhưng mà cũng không thể làm xong nhanh được mẹ, mình cũng phải mất một thời gian nữa mình mới hoàn thiện được cái ngôi nhà này. Đấy, một mình con này, mẹ thì đi làm cả ngày, không đi thì cũng hợp đồng với họ rồi, đi làm suốt rồi. Đây này, con cầm lấy có một con cầm để đi thuê người mà chém cây mà làm cái phiên vách cho nó đàng hoàng này. Mẹ dạo này thì con cũng dùng tiền của mẹ suốt, con thì giờ đi làm thì vẫn chưa có lương, Sau này vất vả cho mẹ. Có thì đấy, đi về mỗi mình con thì không làm được, phải đi thuê người con ạ, nhờ người không thuê họ đi làm thì mới xong được nhanh con ạ. Thì mẹ thì cũng xin cô chủ được về buổi thôi, chiều mẹ vẫn phải đi làm. Thế thì ở nhà một mình con nữa thì ở nhà con cũng phải, thứ nhất là con phải đi đâu phải giữ đồ đạc cho nó cẩn thận các thứ này. Bây giờ là trước mắt là con phải thuê người làm cái cửa ra vào, đóng vào đã con ạ, thì mẹ đi làm mới an tâm. Còn mỗi mình con gái nữa mẹ cũng lo. Đấy, còn đấy mẹ dặn như này thôi, có gì thì xong là mẹ lại về thôi. Mẹ vào trong nghỉ ngơi đấy mẹ. Con
chém cây về lắp hết cái thế là con đi chém cây về con lắp được 4 năm nay rồi nhé. Dạ vâng. Đấy, thì mai kia là chỉ cần chém cây về sau là mình đan thẳng lên cái này là an toàn rồi con ạ. Đó. Dạ vâng ạ. Con định làm cái cửa ở đây mẹ. Ở đây mai mình đi đâu này mình khóa nó sẽ chắc. Rồi. Giờ vẫn còn thiếu rất là nhiều cây nữa. Đấy, ở nhà làm được cả cái nhà tắm rồi để con nhỉ, thế mà làm thế cũng được đấy, có chỗ tắm này, có cả vòi nước về. Vâng ạ, hôm qua con làm mẹ ạ. Cái nước này cũng sạch đâu, cái con sạch nhé. Dạ vâng, lấy từ nhà bác xuống mẹ ạ. Thế á. Vâng. Nhà bếp lúc ăn uống như nào đây? Để xem nào. Dạ. Con phải nhớ là ăn uống đầy đủ rồi nhé con nhé. Dạ vâng. Để đảm bảo sức khỏe, làm việc vừa đi làm này vừa làm nhà các thứ vất vả, con phải cố gắng đấy nhá. Đấy, ăn uống cho nó đầy đủ vào. Này con lại mua mì tôm mày ăn như này thôi á? Dạ cái này con chỉ mua về ăn sáng thôi mẹ ạ. Con à, ăn mì tôm nhiều cũng không tốt đâu nhá con nhá. Đấy thì con phải nấu cơm về ăn thôi. Đấy, ăn mì tôm nhiều cũng không đảm bảo cho sức khỏe lắm đâu. Vâng, con chỉ mua về con xong là lúc con đi làm vội ấy, thì con cũng nấu mì tôm ăn tạm con đi thôi, chứ bình thường con ở nhà con nấu cơm ăn mà mẹ không phải lo đâu mẹ ạ. Rồi, đúng nhá, nhớ là ăn uống đầy đủ vào. Dạ vâng. Không có gì. Hay là mẹ ăn cơm với con xong ăn đi. Mẹ về thôi con ạ, tí là buổi chiều lại làm việc tiếp ở nhà cô chú ạ. À mẹ ơi, mẹ chờ con một chút. Gì cơ con? Dạ mẹ ơi, giờ mẹ cầm sổ để đó đi theo mẹ ạ. Chứ để ở đây thì giờ cửa thì mình vẫn chưa làm xong thì con sợ không yên tâm ấy. Thế Mẹ cũng cầm được, đi mẹ theo cầm, nhé. mẹ cầm đi theo cũng được con ạ. Cầm đi theo ăn nó yên tâm hơn mẹ. Vâng, thế mẹ đi thôi. Vâng. Thôi con ở nhà nhá. Mẹ đi làm thôi con ạ. Vâng. Mẹ về được một lúc mà mẹ phải đi luôn rồi. Mẹ lên trên mẹ bắt xe nhé mẹ. Hay là con đưa mẹ lên trên? Mẹ ở trên mẹ gọi xe họ về đón thôi con ạ. Vâng. Mẹ ơi, mẹ đi cẩn thận nhé mẹ. Mẹ lên trên mẹ nhớ bắt xe ôm đi nhé mẹ. Cũng vất vả cho mẹ quá, công việc ở trên nữa. Hôm nay thì may không có mẹ về, nói chuyện với bác ấy rõ ràng thì mình cũng yên tâm rồi. Chứ hôm nọ thì mình vẫn còn lo sợ anh ấy xuống đây lại quấy rối, mình lại